Quay không lời thì được ha. Giờ này trái cây cũng còn nhiều nè. Em bán cái chợ này chắc cũng lâu rồi ha. Em gái ha. Bán lâu. À cũng lâu rồi. Đủ thứ trái cây hết. Quay không lời. Thôi anh quay thôi, em đừng nói nha. Vẫn sồi nè. Thanh long. Rất là nhiều trái cây luôn. Đang lựa kích cỡ tôm lại á hả? Dạ. Đang lựa cái tôm. Cái đó bao nhiêu một ký? Dạ, tùy loại anh ơi. Tùy loại dạ, hả? Tùy loại. Con đất thì giá nó cao hơn. Đang lựa kích cỡ này. Quen một cỡ luôn ha. Dạ, cái này là tôm lớn. Tôm lớn. Cái này tôm lớn. Đều nhau ha. Đúng rồi. Cái này thì nhỏ hơn này. Giờ vô chợ dạo hả bà? Bà ơi, có cái chú Thanh á, ở Nhật Bản á, gửi bà một chai nhỏ mắt nha. Dạ. Cảm ơn cháu nha. Dạ. Bưng rau đi vô bà. Nhỏ bà đi bụi á, đi bụi đồ á nha. Nhỏ nha, ngày 2 lần nha bà. Cháu cảm ơn cháu. Dạ. Bà nhà bà còn đây không bà? Trên kia, bà trên kia. Bà ở xa không? Ở xe. Cái đó còn bao nhiêu tiền bà? 30.000 hả bà? Bây giờ con sẽ mua hết cho bà nha. Hết cái này là 30.000 hả? 25.000 thôi. Hết cái này 25.000 hả? Thôi bây giờ con mua hết cho bà bà tặng ai thì tặng nha bà. Dạ. Không, con mua con lẫy chứ con đem cho ai đâu bà. Dạ, bà tặng cho ai đi, con mua hết cho bà về sớm. Để bà con đợi cái nước cho. Bà 35.000 đi. Trời ơi. Bà đưa giùm con nha. Cái này là cái gì? Hết cái này là 30.000. Bà đừng để cái này biết nói á. Dạ. Cái gì? Tôi không biết cái là cái gì. Nó quay phim xấu, nó đưa phim xấu qua nước ngoài á. Phương xin chào các bác anh chị khắp nơi. Sáng nay Phương sẽ quay chợ Vĩnh Thái, Cam Hiệp Nam, huyện Cam Lâm á bà con cô bác chị. Ngôi chợ này thì lớn nhất ở Cam Hiệp Nam. Bây giờ Phương sẽ vô quay chợ cho bà con khán giả xem ha. Giờ này là 9 giờ rồi. Chợ Vĩnh Thái Cam Hiệp Nam đó thì lần đầu tiên Phương đến quay ha. Phương cũng nghe nói là nhiều người nói là cái chợ này là lớn nhất ở Cam Hiệp Nam. Phương tới một cái ngã tư rồi. Con đường này là đi Khánh Sơn này. Đây ngã tư chỉ bằng chiếc cây. Chút nữa Phương đi Khánh Sơn là đi lối này. Qua cổng chào bên kia là suối cát. Giờ Phương sẽ đi vô chợ ha. Đang lựa kích cỡ tôm lại á hả? Dạ. Đang lựa cái tôm. Cái đó bao nhiêu một ký? Dạ, tùy loại anh ơi. Tùy loại hả? Tùy loại. Con đất thì giá nó cao hơn.
đang lựa kích cỡ này. Nguyên à một cỡ luôn ha. Dạ, cái này là tôm lớn ạ. À, tôm Cái này lớn. tôm lớn. Cái này Tôm tôm đẹp lắm. Tươi sống luôn. đều nhau ha. Đúng rồi. Em lượng. Cái này thì nhỏ hơn này. À. Thôi, chào em nha. Chào em chợ Vĩnh Thái. Dạ rồi, chào. Đây mình quay tôm. Rồi quay tôm. Cái lựa hai tay đều ghê chưa nè. Sáng nào em cũng bán chợ này đó hả? Dạ tùy nha anh ơi. À. Dạ, bữa nào có tôm với còn không là chịu thua á. À. Tưởng đâu là lúc nào em cũng bán tôm. Dạ, bữa có bữa không. À, bữa có bữa không ha. Dạ, dạ. Bà. À, Rồi bà tặng ai gì tặng ha. sao được? Sớm đi. Chết Đây rồi nè, trời ơi. em gửi 50 luôn bà. Không đâu. Dạ, không sao bà. Chuyện bà. Cái nhà con không? Tôi thấy ông này nữa. Cái chị bây không? Không, cái này thì khỏi làm. Đây hả? Thấy ông ngồi đây mà thấy. Ông ơi ăn gì chưa ông? Ông ăn gì chưa? Ăn rồi. Dạ, nhà ông gần đây không? Cũng gần đây luôn hả? Gần nhà thờ đó hả? Bây giờ Phương cũng hết tiền của các chị rồi. Đợi Phương gửi cho ông. Ông ơi, con gửi cho ông á ông ơi. Thấy không? Phía trong này thì cũng vắng rồi. Hành hoài. 5.000 hả hoài? Bây giờ Phương sẽ đi ra lại ha. Chợ này cái tên cũng giống như cái tên chợ Vĩnh Thái. Bánh Trang đây bà con có anh chị. Đây là bánh thịt. Chào chị. Trời, trong lòng chợ cũng vắng quá ha. Mấy ngày kia đông không? Mấy tiệm đâu năm ít lắm. À, đầu năm cũng ít ha. Chợ này thì cũng lâu rồi ha, chợ trong làng nè. Chợ này là lớn nhất. Thì chợ bình thường mà chứ có lợi đâu. Chợ này là lớn sẽ Cam Hiệp Nam. lớn nhất ở xã Lớn nhất. Cam Hiệp Nam. À, Chợ đây là lớn nhất xã Cam Hiệp Nam. Lớn nhất mà chợ cũng ế, nghèo nhất luôn. đây là chợ quê mà. Dạ chợ quê đó, nghèo nhất. Đi quay thấy chợ ế, tìm chỗ nào mà làm từ thiện giàu họ tới đây họ mua giùm cho mấy người ế đi. Thôi em chào chị nha. Trên này là mấy chị bán bún bột bánh canh nè. Cô, chào cô. Giờ này cũng còn nhiều cô. Bán cả ngày. Bán cả ngày luôn.
bán cả ngày luôn, mắm nêm mắm đồ nè. Với em hả? Và bây giờ Phương sẽ đi ra cho đường lớn. Chào chị bánh mì. Gần hết rồi hả? Còn mấy ổ thôi ha? Dạ. Quay cho bà con làng mình xem chợ mình. Chị bán bánh mì rồi bán bún thêm ha. Dạ YouTube. Kênh gì? Nha Trang Biển Xanh. Biển Xanh hả? Dạ. Của Nha Trang á. Nha Trang mình á. Dạ. Có thằng làm ở kênh mình là thằng đi làm Rồi bữa nay bán được không anh? bán được. Nó Dạ. cũng bán của mình chợ này chợ cũng được. Dạ. Mỗi lần mình bán là 100 bình bông không? 100 Không có đâu. Dạ. Bữa mùng 3 thôi, một ngày này Dạ. bán mình thôi. dạ. Đấy, bữa 30 cây. Dạ. Bán. Dạ. Chợ này cũng vắng người ha anh ha. Chợ ấy. Dạ. Người ta cúng đầu năm á. Dạ. Ở đây là trung tâm chưa anh? Trung tâm gì? Cam Hiệp Nam chưa? Đây là trung tâm đây. Ở trung tâm rồi. Ở đây bà con ở đây người ta làm rẫy là nhiều đúng không anh? Ở đây cũng bớt rồi. Ở đây làm công nhân công trình mà nó dừng lại á. Dạ. Đây làm buôn chỗ là buôn bán luôn công nhân được không? Dạ. Cái ở đây cũng xe biển mà anh ha. Đây kinh nào cũng tối cũng coi hết á. Dạ. Kinh nào cũng tối cũng coi hết á. Được coi đủ kinh nữa nè. Dạ. Xuyên coi lắm. Anh là chuyên bán bông thôi. Bán bông rồi Dạ. chăn nuôi rồi đủ hết. Dạ. Mà mỗi lần bán bông thì bán ở chợ này. Không mình bỏ sĩ đi chứ. Bà sĩ nữa. Bỏ sĩ Mica rồi Cam Dạ. Ranh rồi mình làm như bỏ sĩ khách. Dạ anh cũng ở Cam Ranh đúng không anh? Đây là Cam Lâm. Cam Lâm mà nhà cũng gần đây luôn hả? Nhà gần đây. Nhà gần đây cũng tiện hết. Tiện. Thôi em chào anh đó nha. Kinh Biển Xanh đúng không? Dạ, Nha Trang Biển Xanh. Chừng nào có để mở coi nè. Chiều. Nhiều hả? Dạ chiều hôm mai là sẽ có anh ha. Rồi để coi. Anh tên gì anh? Anh tên ca sĩ Ngọc Sơn á. Ca sĩ Ngọc Cũng Ngọc mà Ngọc Sơn mà người ta Ngọc Ngọc Sơn mình Ngọc Sơn đi bán bông. Dạ. Đây là Ngọc Sơn. Ngọc Sơn bán bông, chứ không phải ca sĩ Ngọc Sơn. Thôi em chào anh Sơn nha. Rồi chào. Tôi đi một đoạn nữa. Để mình coi cái biển xanh để Dạ đúng rồi, cảm ơn anh. Nha Trang Biển Xanh nha. Bên này là bánh mì heo quay này. Chào em trai. Em trai bán hàng ống nước. Livestream gì vậy? Khai trương hồi nào? Khai trương hồi nào? Đây em bán đồ điện, ống nước nè, cuốc, xẻng. Mình sẽ đi qua các cổng chào ha. Đây là Hiệu Vàng này, làng văn hóa Vĩnh Thái. Quay cho bà con khán giả xem làng mình đó mà, chợ đâu đó anh. Kênh Nha Trang Biển Xanh. Ở đây là trung tâm rồi hả anh ha?
Đúng rồi. Chợ của cam Việt Nam. Cam Việt Nam. Cái này là mình xuống một cái làng nào nữa anh? Bên này thôn Thái. Vinh Thái. Qua thấy cái chợ. Cái này là trung tâm rồi, chợ là trung tâm rồi ha. Nó có một cái làng kia là Su Cát. À bên kia là có cái cổng chào Su Cát. Đây là thôn trường đấy. Đây thôn trưởng. Đây là thôn trưởng. Chào anh thôn trưởng. Đó, chị. Đó, chị qua chị lại. Rồi không biết ông nào nữa. Ba ông nào chịu? Ông nào không chịu thì bao sầm ấy. Bao sầm ấy. Thôn trường. Họ đủ đầu làng rồi, người ta chết rồi. Buổi sáng nào anh em cũng tập trung đây cà phê ha. Tết đồ vậy thôi chứ rảnh mấy bữa nay chứ ngày thường làm hết chứ. Ông nào mấy lo đi làm hết. Thôi chào mấy anh em nha. Rồi, chúc mấy anh em vui vẻ. Đường đi một đoạn nữa. Xin chào. Quay phim cho bà con xem làng mình đó mà. Để bán bánh mì cũng hết rồi ha. Dạ đúng rồi. Bánh mì bán hàng đầu của đưa cái đất Vinh Thái này. Quảng bá thương hiệu đi. Quảng bá thương hiệu luôn ha. Hả? Hết rồi, lấy đâu? Hết rồi. Đi mà đúng cái giờ hết rồi không còn vào để quảng bá thương hiệu. Bữa nào vô. Vô sớm nha. Rồi vô quảng cáo nha. Quảng cáo cho chị. Dạ. Lên YouTube rồi cho chị lên truyền hình. Lên thế giới luôn cho. Cái sao? Lên thế giới luôn nha. Cho chị lên ấy để cho chị đi tốt cho chị. Ủa chị nào bán? Chị đây bán. Đây là chị chủ. Chị chủ đây. Chủ tủ bánh mì. Còn đây là chị phụ chỉ. Đây là chị phụ. Ở đây dân cư cũng ít quá hả chị ha? Đúng rồi, dân cư ít ở đây. Dạ. Cái đầu trong dân cư cũng nhiều mà. Ở đây chắc là người ta trồng xoài nhiều đúng không chị? Đúng rồi, Đa số để trồng xoài thôi. Rồi. Hạt điều rồi có không? Nghĩ là hết rồi. Hết hạt điều. Hết hạt điều rồi. Giờ chắc là còn xoài. Kia Tân An rồi có. Rồi chuối đâu có trồng chuối không? Ít lắm. Chuối là dùng trên Khánh Sơn, Dạ, dùng Khánh Sơn Tân An thì có chứ mà dùng đây không có. Dạ. Thôi em chào mấy chị nha. Chúc mấy chị vui vẻ nha. Bên kia có lần chi nó qua một cái xóm nữa hả chị? Qua đó là mấy năm. Chào con. Chào hai con. Bán được không con? Dạ được chú. Rồi, ok rồi ha. Ồ, đây có một cây con suối rồi. Cây xuống này. Hàng tre. Đất ở đây nó trồng xoài rất là nhiều bà con quá trời. Đây lò bánh mì. Đây dùng cái xóm nữa nè. Cà phê 4 mùa, quán cà phê này lớn hơn. Vâng.
Có một sàn rất là to. Con đường này là đi Khánh Sơn bà con cô bác chị. Nếu mình đi Khánh Sơn đó thì đi cái con đường này rất là gần. Đang nhìn ra đường nó không tốt nữa. Đường rộng mà đường rất là láng luôn. Bên này là quán phở. Đường buổi sớm này. Đây một cái quán cà phê trong xóm này. Phương bây giờ Phương đi tới đây rồi. Tới đây thì Phương cũng xin kết thúc video tại đây. Hẹn lại video sau thì Phương sẽ đăng cho bà con khán giả xem. Một lần nữa Phương xin chào và hẹn gặp lại.